Mỹ điều 3.000 lính dù và 2.500 lính thủy tới Trung Đông. Mỹ tạm hoãn kế hoạch nhằm vào hạ tầng năng lượng Iran. Hạ tầng năng lượng Iran vẫn bị tấn công do Israel nhằm duy trì sức ép lên Tehran. Bất chấp tín hiệu hạ nhiệt từ Washington, Israel dội tên lửa lớn chưa từng có vào Tehran. 450 nhà máy xử lý nước mặn vùng vịnh lâm nguy. Iran bác bỏ tin đàm phán và báo chuẩn bị bất ngờ cho Mỹ và Israel. Nổ lớn tại nhà máy lọc dầu tại Texas, Mỹ. Tổng thống Donald Trump nói Mỹ, Iran đã đạt đồng thuận 15 điểm. Các cuộc đàm phán Mỹ-Iran có thể diễn ra ở Islamabad trong tuần này. Iran cho rằng cuộc chiến thực chất đã kết thúc hơn một tuần trước, nhưng Thủ tướng Israel đã thúc đẩy việc tiếp tục xung đột. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây. Theo Jerusalem Post, Mỹ đang âm thầm tăng cường lực lượng lớn tới Trung Đông, bất chấp những tuyên bố hòa hoãn trước đó. Cụ thể, khoảng 3.000 lính dù và 2.500 lính thủy đánh bộ, cùng gần 2.000 thủy thủ và nhiều tàu đổ bộ đang được triển khai theo kế hoạch. Động thái này diễn ra trong khi Donald Trump trước đó khẳng định tôi không triển khai quân tới bất cứ đâu, nhưng cũng để ngỏ khả năng giữ bí mật các quyết định quân sự. Nếu có, tôi chắc chắn cũng sẽ không nói với các bạn. Nhà Trắng cho biết việc chuẩn bị lực lượng chỉ nhằm tạo thêm lựa chọn chiến lược, chưa đồng nghĩa với việc Mỹ sẽ mở chiến dịch trên bộ cùng 3 tàu đổ bộ, nâng tổng quy mô hiện diện quân sự Mỹ tại khu vực lên đáng kể. Cùng thời điểm, thư ký báo chí Nhà Trắng Caroline Leavitt nhấn mạnh việc Lầu Năm Góc chuẩn bị lực lượng nhằm đảm bảo cho Tổng thống có nhiều lựa chọn nhất. Trong điều đó không đồng nghĩa với việc Washington đã đưa ra quyết định triển khai bộ binh. Bà khẳng định hiện tại Tổng thống chưa có kế hoạch điều quân tham chiến trên bộ. Mỹ tạm hoãn kế hoạch nhằm vào hạ tầng năng lượng Iran. Tổng thống Donald Trump cho biết Mỹ và Iran đã có những cuộc đàm phán hiệu quả vào cuối tuần qua và ông sẽ tạm hoãn các cuộc tấn công quân sự vào các cơ sở điện lực và năng lượng của Iran trong vòng 5 ngày. Trên trang Truth Social, Trump viết bằng toàn bộ chữ in hoa: "Tôi vui mừng thông báo rằng Mỹ và Iran đã có những cuộc đối thoại rất tốt và hiệu quả trong 2 ngày qua về việc giải quyết triệt để và toàn diện tình trạng thù địch giữa hai bên ở Trung Đông." Ông Trump viết, dựa trên nội dung và giọng điệu của những cuộc đối thoại sâu sắc, chi tiết và mang tính xây dựng này sẽ tiếp tục trong suốt tuần này. Tôi đã chỉ thị Bộ Chiến tranh hoãn tất cả các cuộc tấn công quân sự chống lại các nhà máy điện và cơ sở hạ tầng năng lượng của Iran trong thời hạn 5 ngày, tùy thuộc vào sự thành công của các cuộc họp và thảo luận đang diễn ra. Trước đó, thông tin được cho là ông Trump đã ra tối hậu thư đe dọa sẽ tấn công các nhà máy điện của Iran vào tối thứ Hai nếu nước này không cho phép eo biển Hormuz mở cửa trở lại trong vòng 48 giờ. Tuy nhiên, các hãng truyền thông Iran liên kết với lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo đưa tin rằng không có cuộc đàm phán nào diễn ra giữa Iran và Mỹ và rằng ông Trump đã nhượng bộ vì sợ bị Tehran trả đũa. Thông tin này được trang Opinion trích dẫn. Trang web Clash Report của Thổ Nhĩ Kỳ cũng đưa tin về vấn đề này. Bộ Tư lệnh Lực lượng Vũ trang Iran cũng đưa ra một tuyên bố về nỗi lo sợ của Nhà Trắng. Việc Tổng thống Mỹ không trong sạch rút lui khỏi các cuộc tấn công vào lưới điện của Iran là do lo sợ viễn cảnh tài sản của người Ả Rập và Israel bị phá hủy. Hạ tầng năng lượng Iran vẫn bị tấn công do Israel nhằm duy trì sức ép lên Tehran. Cơ sở hạ tầng năng lượng của Iran tại Isfahan và Khorramshahr được cho là đã bị tấn công, theo hãng tin bán chính thức FAS. Cụ thể, tòa nhà cơ quan khí đốt và trạm giảm áp khí trên phố Kaveh, Isfahan bị đánh trúng, gây hư hại một phần cơ sở và các khu dân cư xung quanh. Đồng thời, xuất hiện thông tin đường ống khí dẫn tới nhà máy điện Khorramshahr cũng trở thành mục tiêu. FAS không nêu rõ thời điểm chính xác xảy ra các vụ tấn công. Diễn biến này xảy ra trong bối cảnh Tổng thống Donald Trump trước đó tuyên bố hoãn 5 ngày các cuộc tấn công vào cơ sở năng lượng Iran để chờ đợi khả năng đàm phán. Trong khi đó, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu khẳng định sẽ tiếp tục không kích các mục tiêu tại Iran nhằm duy trì sức ép lên Tehran. Bất chấp tín hiệu hạ nhiệt từ Washington, Israel vừa triển khai làn sóng không kích với cường độ chưa từng có vào thủ đô Iran. Tờ Al Jazeera đưa tin đã ghi nhận hình ảnh về các vụ nổ tại Tabriz, Isfahan và Karay. Theo Times of Israel, Thủ tướng Benjamin Netanyahu khẳng định chiến dịch không kích Iran sẽ tiếp tục được duy trì, coi đây là đòn bẩy song hành với nỗ lực ngoại giao giữa Washington và Tehran. Ông Netanyahu nhấn mạnh việc biến các thành tựu thực địa của IDF và quân đội Mỹ thành kết quả cụ thể trên bàn thương lượng. Sau cuộc điện đàm với Tổng thống Donald Trump, Thủ tướng Israel tin rằng một thỏa thuận cuối cùng phải là công cụ để bảo vệ những lợi ích then chốt mà quân đội đã giành được bằng vũ lực. Đồng thời với các nỗ lực ngoại giao, chúng tôi sẽ tiếp tục không kích trên cả mặt trận Iran và Lebanon. Israel kiên quyết bảo vệ lợi ích cốt lõi trong mọi kịch bản, ông Netanyahu khẳng định trên X. Thủ tướng Netanyahu tuyên bố, chúng tôi đang nghiền nát chương trình tên lửa và hạt nhân của Iran, đồng thời giáng đòn mạnh vào Hezbollah. Việc loại bỏ thêm 2 nhà khoa học hạt nhân mới, đây là minh chứng cho thấy cánh tay của Israel vẫn còn vươn dài. Đáp lại, phía Iran cũng lập tức trả đũa bằng loạt đòn tấn công mới vào lãnh thổ Israel, đẩy vòng xoáy bạo lực lên nấc thang mới. Tình hình 450 nhà máy xử lý nước mặn có lâm nguy. Trong tuyên bố trên truyền thông nhà nước, AFC nhấn mạnh rằng việc Tổng thống Mỹ cáo buộc Iran có ý định tấn công các nhà máy lọc nước biển là bịa đặt nhằm gây khó khăn cho người dân trong khu vực. Lực lượng này khẳng định, chúng tôi quyết tâm đáp trả bất kỳ mối đe dọa nào ở cùng mức độ mà nó tạo ra về mặt răn đe,
nếu các ông tấn công điện, chúng tôi sẽ đáp trả bằng điện. Lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRC ngày 23 tháng 3 tuyên bố nếu Tổng thống Donald Trump thực hiện lời đe dọa xóa sổ lưới điện Iran. Trước đó, theo hãng tin AFP, ngày 22 tháng 3, quân đội Iran đe dọa sẽ phá hủy các cơ sở hạ tầng quan trọng của vùng vịnh đến mức không thể phục hồi, đặc biệt là các nhà máy khử muối, nếu Mỹ và Israel tiếp tục tấn công vào mạng lưới năng lượng của nước này. Động thái trên được đưa ra sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố sẽ xóa sổ các nhà máy điện của Iran nếu eo biển Hormuz không được mở lại trong thời hạn 48 giờ. Iran bác bỏ tin đàm phán và báo chuẩn bị bất ngờ cho Mỹ và Israel. Theo Al Jazeera, Iran vừa phủ nhận hoàn toàn việc đàm phán với Mỹ, gọi đó là tin giả do Washington tung ra. Chủ tịch Quốc hội Mohammad Bagher Ghalibaf tuyên bố Iran sẽ không nhượng bộ cho đến khi kẻ xâm lược bị trừng phạt. Dù xác nhận đã nhận được tín hiệu đàm phán qua bên trung gian, Tehran khẳng định chưa có bất kỳ cuộc đối thoại chính thức nào. Trong khi đó, Iran vẫn tiếp tục phóng tên lửa và drone khắp Trung Đông, giữ nguyên lập trường cứng rắn về eo biển Hormuz. Đáng chú ý, hãng tin Tasnim dẫn nguồn tin quân sự cho biết Iran đang chuẩn bị những bất ngờ mới dành cho Mỹ và Israel trong những ngày tới, song không nêu rõ đó là bất ngờ gì. Một vụ nổ lớn vừa xảy ra tại bang Texas, Mỹ, khiến cả khu vực rung chuyển. Theo AFP, vụ việc xảy ra tại nhà máy lọc dầu của Valero ở thành phố Port Arthur, tạo ra cột lửa khổng lồ và khói đen bốc cao. Người dân xung quanh cho biết họ nghe thấy tiếng nổ lớn làm rung cửa kính, buộc chính quyền phải lập tức ban hành lệnh trú ẩn tại chỗ trên diện rộng. May mắn, toàn bộ nhân viên trong nhà máy được xác nhận an toàn. Nguyên nhân ban đầu được cho là do thiết bị gia nhiệt công nghiệp phát nổ gây ra. Các nguồn tin cho hay nhà máy chưa đưa ra quyết định ngừng vận hành toàn bộ sau vụ cháy. Tổng thống Donald Trump nói Mỹ, Iran đã đạt đồng thuận 15 điểm sau các cuộc đàm phán. Theo Guardian, Tổng thống Donald Trump nói Mỹ, Iran đã đạt đồng thuận 15 điểm sau các cuộc đàm phán, trong đó Tehran cam kết không sở hữu vũ khí hạt nhân. Tổng thống Donald Trump phát biểu tại một sự kiện ở Tennessee ngày 23 tháng 3. Chúng ta đã đàm phán với Iran trong một thời gian dài và lần này họ thực sự nghiêm túc. Điều này có được là nhờ công lao to lớn của quân đội chúng ta. Hy vọng một thỏa thuận là khả thi, nhưng dù thế nào đi nữa, chúng ta vẫn phải đảm bảo rằng Iran sẽ không bao giờ sở hữu vũ khí hạt nhân, ông Trump nhấn mạnh. Giờ đây, Iran có thêm một cơ hội nữa để chấm dứt các mối đe dọa đối với Mỹ và các đồng minh của chúng ta, và chúng ta hy vọng họ sẽ nắm lấy cơ hội đó. Dù thế nào đi nữa, Mỹ và toàn thế giới sẽ sớm an toàn hơn nhiều và hành tinh này sẽ an ninh hơn nhiều, ông Trump nói thêm. Nhà lãnh đạo Mỹ nhắc lại rằng các cuộc đàm phán đang diễn ra rất tốt. Họ muốn hòa bình, họ đồng ý rằng họ sẽ không sở hữu vũ khí hạt nhân, nhưng chúng ta hãy chờ xem. Tôi cho rằng khả năng đạt được thỏa thuận là rất cao, Tổng thống Trump nhấn mạnh. Trao đổi với các phóng viên tại sân bay ở West Palm Beach, Tổng thống Trump cho biết Mỹ đã đạt được những điểm đồng thuận quan trọng với Iran sau các cuộc đàm phán. Ông nói rằng Mỹ và Iran đã đạt được 15 điểm đồng thuận trong quá trình đàm phán, nhưng ông chỉ nêu rõ một điểm là Iran cam kết không sở hữu vũ khí hạt nhân, điều mà nước này từng tuyên bố trước đây. Ông Trump bày tỏ sự lạc quan về các cuộc đàm phán, khẳng định xung đột sẽ chấm dứt nếu hai bên tiếp tục đàm phán. Tôi cho rằng các cuộc đàm phán diễn ra hoàn hảo, tôi cho rằng họ đã làm rất tốt. Tôi nghĩ rằng nếu họ tiếp tục thực hiện điều đó, cuộc xung đột này sẽ chấm dứt một cách triệt để, ông nói, đồng thời cho biết Iran đã khởi xướng các cuộc đàm phán. Iran cho rằng cuộc chiến thực chất đã kết thúc hơn một tuần trước, nhưng Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã thúc đẩy việc tiếp tục xung đột. Theo Times of Israel, cố vấn quân sự cấp cao của lãnh tụ tối cao Iran Mojtaba Khamenei, ông Mohsen Rizai cho biết Iran sẽ chỉ dừng cuộc xung đột hiện nay với Mỹ và Israel khi Iran nhận được bồi thường đầy đủ cho những thiệt hại đã phải gánh chịu. Trong bài phát biểu trên truyền hình phát sóng hôm 23 tháng 3, ông Rizai cũng tuyên bố Iran sẽ tiếp tục chiến đấu cho đến khi tất cả các lệnh trừng phạt kinh tế được dỡ bỏ và các bảo đảm quốc tế có tính ràng buộc pháp lý được thiết lập nhằm ngăn chặn sự can thiệp của Mỹ vào Iran. Cố vấn này cho rằng cuộc chiến thực chất đã kết thúc từ hơn một tuần trước và Mỹ đã sẵn sàng dừng lại và theo đuổi một lệnh ngừng bắn, nhưng Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã thúc đẩy tiếp tục chiến dịch tấn công. Ông Rizai cũng cho rằng sau ngày thứ 15, Mỹ đã hiểu rõ rằng không có con đường dẫn đến chiến thắng trong cuộc chiến này. Các cuộc đàm phán Mỹ-Iran có thể diễn ra ở Islamabad trong tuần này. Theo hãng tin Reuters ngày 23 tháng 3, các cuộc đàm phán trực tiếp giữa Mỹ và Iran nhằm chấm dứt xung đột có thể diễn ra tại Islamabad ngay trong tuần này. Cho đến nay, các bên trung gian như Ai Cập, Pakistan và một số quốc gia vùng vịnh vẫn đóng vai trò chuyển thông điệp giữa Washington và Tehran, một quan chức châu Âu tiết lộ với Reuters. Truyền thông Iran cũng cho biết Tổng thống Masoud Pezeshkian và Thủ tướng Pakistan Shehbaz Sharif đã điện đàm trong ngày 23 tháng 3, thảo luận về tác động của cuộc xung đột đối với an ninh khu vực và toàn cầu. Thông tin được tổng hợp dựa trên các nguồn báo chí quốc tế, có thể tiếp tục được cập nhật. Nếu đã xem đến đây nhớ ấn like, đăng ký kênh, bật chuông để tiếp tục theo dõi những diễn biến mới nhất. Đừng quên để lại bình luận, góp ý về những vấn đề mà bạn quan tâm nhất để có thêm góc nhìn đa chiều hơn nhé.